Hôm qua, ông bố chồng ra ngoài thư giãn một chuyến. Hôm nay ông cứ nằm nghỉ ở phòng khách. Vừa thấy Soja là lại nhắc cô ta xoa bóp cho mình. Soja nói, cô ta không có thời gian. Muốn xoa bóp thì ông cứ nhờ bà mẹ chồng. Mà ông bố chồng cũng hơi kỳ thật. Hiếm ai lại, bảo con dâu xoa bóp cho mình. Chỉ có ông là ngoại lệ. Soja ra sân thì gặp con trai lớn. Cô ta than ông bố chồng phiền quá. Cứ bắt cô ta xoa bóp. Rồi bảo con trai lớn vào xoa bóp thay đi. Con trai lớn nói, anh còn phải trông con gái nhỏ. Không thể vào xoa bóp cho ông được. Nếu Soja rảnh tay, thì cứ xoa bóp nhẹ vài cái cho ông. Soja nói, cô ta còn phải giặt đồ của cặp song sinh, nên cũng không có thời gian. Đúng lúc này bà mẹ chồng đi tới. Soja thấy vậy, liền đẩy ba mẹ chồng đi xoa bóp cho ông. Còn nói, ông bố chồng đang chờ trong phòng khách. Bà mẹ chồng nói, tay bà không có lực, xoa bóp sẽ không thoải mái. Muốn xoa bóp thì nên nhờ người trẻ như Soja. Trước đây khi ông bố chồng cần xoa bóp, thường là vợ cả làm. Soja nói, cô ta sẽ không xoa bóp cho ông. Cô ta không giống vợ cả. Vợ cả chỉ biết nhẫn nhịn, cắm đầu làm việc thôi. Vợ cả còn từng cắt móng chân cho ông bố chồng. Cô ta nói, chỉ nghĩ thôi đã thấy sợ, chứ đừng nói tới việc làm giúp ông. Soja lại chạy qua chỗ Lashima, bảo Lashima tạm dừng việc giặt đồ, đi xoa bóp cho ông bố chồng. Giặt đồ thì phải chờ tới lượt. Soja rảnh rỗi không có gì làm, lại quay sang tìm bà mẹ chồng. Cô ta cứ đẩy bà mẹ chồng đi xoa bóp cho ông bố chồng. Nhưng bà mẹ chồng nhất quyết không chịu. Bà nói mình lớn tuổi nên không còn sức. Ông bố chồng thích người có lực xoa bóp hơn. Lashima nghe thấy liền bảo, giặt xong cô còn phải nấu cơm nữa. Nếu bắt cô đi xoa bóp, thì bà mẹ chồng phải đi nấu cơm thay. Nghe tới chuyện phải nấu cơm, bà mẹ chồng lại đổi ý ngay. Bà nói với Soja, chỉ cần Soja chịu xoa bóp cho ông, thì bà sẽ phụ giặt đồ cho cặp song sinh. Soja nghe vậy, liền đẩy bà mẹ chồng ngã xuống. Lashima thấy vậy vội bước tới can ngăn. Soja nói, lẽ ra bà mẹ chồng phải đi xoa bóp cho ông bố chồng, tại sao cứ bắt cô ta đi? Vì không muốn xoa bóp cho ông bố chồng, Soja lại tiếp tục cãi vã với bà mẹ chồng. Thật ra, mọi chuyện cũng không cần căng thẳng như vậy. Ông bố chồng chỉ nhờ xoa bóp thôi, cũng không phải bắt buộc phải làm. Soja không cần phải làm quá lên. Lashima cũng khuyên cô ta, không muốn thì thôi, không cần gây chuyện với bà mẹ chồng. Soja nói, lần nào ông bố chồng cũng gọi cô ta xoa bóp. Hôm nay nếu không làm cho ra chuyện, thì sau này ông vẫn sẽ bắt cô ta làm tiếp. Nghe vậy cũng thấy có lý. Dù Soja chưa từng xoa bóp cho ông, nhưng ông lại hay gọi cô ta. Điều này rõ ràng không ổn lắm. Soja làm vậy cũng là để nói rõ lập trường, ít nhất để ông biết cô ta sẽ không làm chuyện đó, và sau này đừng gọi cô ta nữa. Con trai lớn đi tới nói với Soja, chuyện xoa bóp làm tới vậy là đủ rồi, sau này ông bố chồng sẽ không nhờ nữa đâu. Nhưng Soja nói, cô ta vẫn chưa xong chuyện, đã nhờ xoa bóp thì cô ta sẽ tìm người khác làm cho ông. Con trai lớn nói, cô còn không làm, chẳng lẽ Lashima lại làm sao? Soja nói vẫn còn bà mẹ chồng mà, ông bố chồng thích xoa bóp như vậy thì để bà mẹ chồng làm cho ông. Con trai lớn nói, nếu bà mẹ chồng chịu xoa bóp cho ông thì ông đâu cần gọi cô nữa. Lúc này mới hiểu ra, không phải ông bố chồng đặc biệt muốn Soja xoa bóp, mà vì ông không tìm được ai khác làm giúp nên mới gọi Soja. Soja cũng hiểu ra chuyện này nên lại bắt đầu la hét ầm lên. Cô ta nói, cả nhà đều đang bắt nạt mình, việc nặng việc dơ đều đẩy cho cô ta. Soja nói, cô ta cứ phải nói lớn để hàng xóm nghe hết rằng ông bố chồng bắt con dâu xoa bóp. Con trai lớn chỉ ra ngoài bảo cô ta nói to hơn nữa đi, tốt nhất là sang nhà hàng xóm mà nói. Bà mẹ chồng lập tức không đồng ý. Bà trách Soja nói xấu ông bố chồng, rồi kéo tay Soja lại gần chậu than. Trong chậu vẫn còn hơi nóng. Soja bị nóng nên cũng im lại. Cô ta nói, từ giờ không cho ông bố chồng gọi cô xoa bóp nữa. Nếu còn nhờ nữa thì cô ta sẽ để hàng xóm biết hết. Bà mẹ chồng chỉ vào Soja nói, cô ta đúng là không biết nghĩ, chuyện gì cũng mang ra ngoài nói. Con trai lớn và Lashima cũng nhắc cô ta, có những chuyện không thể để hàng xóm biết. Bà mẹ chồng hiếm khi lại đứng cạnh phụ giúp, vì bà biết Soja không đáng tin, nên bắt đầu thân thiết hơn với Lashima. Dù sao Lashima cũng hiền, sẽ không làm khó bà mẹ chồng, cũng không giở trò gì với bà. Hơn nữa bà mẹ chồng đã lớn tuổi, nên cũng cần một chỗ dựa chắc chắn. Con trai lớn thay áo sơ mi Lashima mua cho, thấy bình sữa bị vứt bừa dưới đất, anh tiện tay nhặt lên rồi xếp lại gọn gàng. Khỏi cần hỏi cũng biết là Soja làm, vì chỉ lúc cô ta chăm cặp song sinh mới dùng tới bình sữa. Soja bế cặp song sinh đi ra. Cô ta nói, bọn trẻ bị cảm rồi, giờ cần được đưa đi khám, bảo con trai lớn đưa bọn trẻ đi. Con trai lớn nói, Soja lại giở trò,
Hôm qua bọn trẻ vẫn còn bình thường, sao hôm nay lại nói bị bệnh được? Có phải cô muốn tôi đi cùng ra ngoài không? Tôi không có thời gian đâu. Muốn đi thì cô tự đi đi, không ai cản cô cả. Cô ra ngoài thì nhà cũng yên hơn, mọi người đều đỡ mệt. Soja nói, mình không hề nói dối. Cặp song sinh đúng là bị cảm. Giờ cô ta chỉ có thể nhờ con trai lớn giúp, vì con trai lớn là người cô ta tin nhất. Con trai lớn nói, tin tôi cũng vô ích, tôi một đâu phải bác sĩ. Cô mau đưa bọn trẻ đi khám đi, đừng chần chừ nữa. Soja nói, cô muốn con trai lớn đi cùng. Con trai lớn nói, Lashima với bà mẹ chồng đang làm bánh. Nếu tôi đi với cô, thì trong nhà còn 3 đứa nhỏ ai trông, ai cũng đang bận cả. Đúng lúc họ đang nói chuyện, bà mẹ chồng đi tới và nghe được hết. Bà mẹ chồng nói với Soja, không ai đi cùng cô đâu, đừng kéo dài thời gian nữa. Mơ Âu đưa cặp song sinh đi đi. Soja nói, cặp song sinh là cháu của bà, giờ chúng bị cảm rồi, mọi một người phải cử người đi cùng cô chứ. Bà mẹ chồng còn nói, cô hay nói năng lắt léo như vậy, tôi không dám đi cùng đâu, lỡ lại bị cô đổ tội thì sao? Con trai lớn lại nói với Soja, vì cặp song sinh thì cô nên đi ngay, cờ hờ un bị rồi đi nhanh đi. Anh còn phụ bế giúp cặp song sinh một lúc, nhưng vẫn không ai đi cùng Soja. Cặp song sinh bị cảm rồi, Soja chuẩn bị đưa bọn trẻ đi khám, nhưng vì bình thường cô ta hay làm mọi người khó chịu, nên ai cũng không muốn đi cùng, ngay cả con trai lớn cũng từ chối. Anh chỉ dặn cô ta đi đường cẩn thận và chăm bọn trẻ cho tốt. Soja ra nông nỗi này cũng là do chính cô ta tự làm, nếu không suốt ngày gây chuyện thì đã chẳng đến mức không ai đi cùng. Soja lúc này rất tủi thân, cả hát một bế cặp song sinh ra ngoài, cô ta còn bật khóc nữa. Cô ta nói, cả nhà quá lạnh nhạt, lúc cần giúp thì chẳng ai giúp. Trong mắt Soja thì ai cũng có lỗi với cô ta, nhưng cô ta lại chẳng chịu nghĩ xem mình đã làm mọi người khó xử thế nào. Nếu không phải cô ta cứ gây rối, mọi một người đâu đến mức để cô ta tự đưa bọn trẻ đi. Trong phòng vẫn còn một bé song sinh, tự cầm bình sữa rồi ngủ thiếp đi. Soja ra tới cửa, cô ta quay sang chỗ Lashima đang làm bánh, rồi buông lời đầy bực bội. Cô ta nói mình ghét Lashima. Lashima đáp, tôi đang làm bánh, tôi có làm gì cô đâu, sao cô lại ghét tôi? Con trai lớn bảo Lashima đừng để ý Soja, cứ yên tâm làm bánh đi. Không ai đáp lại Soja. Cô ta bực bội bế cặp song sinh rời đi, nhưng con gái nhỏ của Lashima cứ chạy theo sau, chắc bé cũng muốn đi chơi nữa. Quay phim gọi con trai lớn ra, con trai lớn đuổi theo con gái nhỏ, nói bé không được đi theo, lần sau đi chơi sẽ dẫn bé theo. Soja tự đưa cặp song sinh đi lấy thuốc, xem ra bọn trẻ đúng là không khỏe thật. Cô ta còn cho bọn trẻ truyền nước nữa. Ở đây điều kiện khá đơn giản, đến cả chỗ trao dịch truyền cũng không có. Soja phải tự giơ tay giữ suốt. Cặp song sinh nằm trong lòng cô ta rồi ngủ thiếp đi. Lúc này nhìn Soja lại có vẻ rất thương con, khác hẳn khi ở nhà. Cô ta vừa nhìn tay bọn trẻ đang truyền, vừa canh túi dịch trên tay mình. Điều cô ta mong nhất lúc này là cặp song sinh mau khỏe lại. Dù Soja trong mắt mọi người có ra sao, thì cặp song sinh vẫn vô tội, chỉ mong bọn trẻ mau khỏi. Soja đưa cặp song sinh truyền nước ở bệnh viện, không có ai bên cạnh. Trong lòng cô ta cũng rất hụt hẫng. Cô ta quyết định về nhà, sẽ trả đũa tất cả mọi người, vì cô ta nghĩ chính họ đã không quan tâm cô ta và bọn trẻ. Cô ta muốn mọi người phải chịu hậu quả. Truyền xong rồi, Soja cũng không vội về nhà ngay. Cô ta mua trái cây và nước uống, rồi ngồi ở công viên tận hưởng. Đến khi ăn uống xong hết, cô ta mới lên xe về nhà. Về tới nhà, Lashima đã làm xong bánh rồi. Bà mẹ chồng thì đang dọn dẹp dụng cụ còn lại. Soja nhìn thấy bà mẹ chồng liền nói, mình rất tức giận vì họ đã làm chuyện khiến cô ta không vui trước. Cô ta sẽ nhớ kỹ và bắt bà mẹ chồng phải trả giá. Nói xong, Soja bế cặp song sinh vào phòng khách. Xem ra cô ta lại định gây chuyện tiếp. Soja bước vào phòng khách. Ông bố chồng hỏi, cô ta đi đâu? Soja nói, cặp song sinh bị cảm, cô ta đưa bọn trẻ đi truyền nước rồi. Cô ta nói, trong nhà chẳng ai thương bọn trẻ, cũng chẳng ai để ý tới cô ta, lại còn không ai đi cùng. Từ giờ trở đi, cô ta sẽ đáp trả lại tất cả mọi người. Cả nhà đều là đối thủ của cô ta. Con trai lớn bảo ông bố chồng đừng để ý Soja, cô ta đang rất mất kiểm soát. Lúc Soja đưa bọn trẻ đi khám, Lashima và bà mẹ chồng đang làm bánh. Anh còn phải trông 3 đứa nhỏ, ai cũng không rảnh để đi cùng cô ta. Mà còn nữa, Soja đã khiến mọi người khó chịu quá nhiều lần, nên chẳng ai muốn đi cùng. Vậy nên mọi người đều tránh Soja. Soja đi tới chỗ con trai lớn. Cô ta hỏi con trai lớn, trong lúc cô ta đi vắng, anh có pha sữa cho cặp song sinh uống không? Con trai lớn nói, anh đã cho uống rồi. Soja nhìn đứa bé trên tay con trai lớn không vui, rồi hỏi có phải con trai lớn cho uống chưa đủ no không?
Con trai lớn bảo cô ta hỏi ông bố chồng đi. Lúc anh cho uống sữa, ông bố chồng đứng đó nhìn suốt, nghe con trai lớn nhắc tới ông bố chồng làm chứng. Soja liền bỏ đi. Con trai lớn nói với ông bố chồng, ông thấy chưa, chỉ vì không ai đi cùng cô ta ra ngoài, cô ta lại quay về gây chuyện rồi. Soja vừa về tới nhà là lại muốn gây chuyện với tất cả mọi người. Ông bố chồng cũng nghe ra ý đó, sợ cô ta lại làm mọi thứ rối lên, nên vào phòng ngủ khuyên nhủ. Ông nói, cặp song sinh bị bệnh và ai cũng lo, việc không ai đi cùng Soja đưa bọn trẻ đi khám là có lý do cả. Ông bảo Soja đừng giận mọi người nữa. Đúng lúc đó bà mẹ chồng đi vào, bà ấy nói, ông bố chồng đừng quá nhẹ lời với Soja, nếu không phải Soja làm cả nhà khó chịu, thì ai lại không quan tâm đến cặp song sinh chứ? Tất cả đều là hậu quả do Soja tự gây ra. Soja nói, tôi gây chuyện với mọi người, nhưng chuyện đó không liên quan gì đến bọn trẻ. Mọi người bực tôi thì cứ nói tôi, sao lại để cặp song sinh phải chịu thiệt? Nói xong Soja liền đuổi bà mẹ chồng ra ngoài. Vừa lúc Lashima bước vào, hai người kéo nhau ra phòng khách, mọi người cũng đi ra theo. Bà mẹ chồng thấy bố chồng và Lashima đều ở đó, liền nói Soja một câu rất khó nghe. Soja lập tức nổi nóng, quay lại định làm lớn chuyện với bà mẹ chồng. May là Lashima đứng gần đó can ngăn, nên Soja mới không tiếp tục dây dưa. Nếu không, bà mẹ chồng chắc chắn sẽ chịu thiệt. Soja chỉ vào bà mẹ chồng và Lashima nói, họ đông người nên ép cô ta. Cô ta định gọi anh trai và chị dâu tới, để đứng về phía mình. Lashima nói, gọi anh chị cô tới cũng được, để họ đánh giá cho rõ. Câu đó lại làm Soja càng bực hơn. Cô ta nói, Lashima đang chế giễu mình. Lần này bà mẹ chồng cũng khôn hơn rồi, bà ấy kéo Lashima làm trợ lực. Soja nghĩ, một mình đối đầu bà mẹ chồng hay Lashima còn được, chứ hai người hợp lại thì khó hơn nhiều, nên Soja rõ ràng lép vế. Ông bố chồng bước tới kéo Soja lại, bảo cứ tiếp tục làm ầm lên thì người chịu thiệt là cô ta thôi. Ông bảo Soja quay về chăm cặp song sinh. Soja mới chịu dừng lại. Trước khi đi, cô ta còn quay sang nói với bà mẹ chồng, từ nay nên cẩn thận hơn, đừng bao giờ đi một mình. Lashima và bà mẹ chồng vẫn đi theo sau Soja, họ không định để cô ta yên. Soja ra tới sân, thấy con trai lớn liền gọi anh lại, rồi bế cặp song sinh từ tay con trai lớn về. Con trai lớn ngồi ở phòng khách nghỉ một lát, thì Soja lại chạy từ phòng ra, lao tới đè con trai lớn xuống nền. Cô ta nói, con trai lớn bắt tay người ngoài để ép cô ta. Lashima kéo Soja ra khỏi con trai lớn. Một người lại giằng co, con trai lớn đứng dậy, đẩy Soja ra xa. Ông bố chồng nhìn thấy, liền chạy tới bảo mọi người dừng lại. Soja tưởng ông banh mình, nên lại quay sang làm lớn chuyện với con trai lớn. Cô ta nói, con trai lớn không xứng làm chồng vì không bảo vệ vợ của mình. Con trai lớn không né tránh, mờ chỉ lùi lại để tránh căng thẳng hơn. Bà mẹ chồng thấy con trai mình bị làm khó, liền đứng ra ngăn Soja. Bà bảo cô ta đừng quá đáng. Bà mẹ chồng còn trách ông bố chồng, nói ông thay đổi rồi, cứ để Soja làm loạn như vậy. Ông bố chồng nói, mình không hề banh Soja, chỉ muốn trong nhà yên ổn thôi. Con trai lớn ôm miệng, rõ ràng rất khó chịu, vì chuyện vừa rồi khiến anh bực cả người. Anh đuổi theo Soja ra sân, cầm cái nắp vừa lấy từ tay bà mẹ chồng, rồi dọa cho cô ta dừng lại. Soja bảo con trai lớn dừng tay, anh làm vậy thì giỏi gì chứ, anh nên hợp tác với tôi đuổi Lashima đi, rồi mới dễ lấy được căn nhà này từ tay bố chồng. Con trai lớn nói, Soja lúc nào cũng chỉ nghĩ tới nhà cửa, sao không nghĩ cách sống yên ổn với mọi người. Ông bố chồng lại chạy tới ngăn con trai lớn, bảo anh vào xem cặp song sinh thế nào. Soja vốn không chịu nhịn, cô ta nhặt chiếc giày lên rồi ném ngược lại. Lashima thấy con trai lớn bị làm khó, dù sao con trai lớn cũng là chồng cô ấy, nên lại đứng ra đối mặt với Soja. Soja nói với Lashima, cô ta chỉ dạy dỗ chồng mình thôi, KHNG liên quan gì đến Lashima cả. Mở tờ câu nói, khiến Lashima cũng nghẹn lời. Con trai lớn bảo với Soja, sau này phải biết tôn trọng Lashima, vì Lashima là người về trước. Nhưng Soja không nghĩ vậy, cô ta bảo con trai lớn đi lo cho cặp song sinh, còn chuyện giữa cô ta với Lashima thì tự họ giải quyết. Soja trốn trong phòng ngủ bấm điện thoại, trong khi mọi người ngoài kia đều bận làm việc. Con trai lớn vào phòng gọi cô ta, bảo ra ngoài phụ Lashima một tay. Màng chăn đã giặt lên sân thượng phơi. Soja nói, mình không làm gì hết, còn phải chăm cặp song sinh. Con trai lớn nói, anh thấy rõ rồi, cô ta chỉ ngồi đây bấm điện thoại, anh bảo cô ta ra phụ Lashima một chút, xong việc rồi muốn làm gì thì làm. Soja miễn cưỡng đứng dậy, rồi nói nếu cô ta ra giúp,
thì sẽ đẩy La Sima khỏi mái nhà. Con trai lớn tức quá liền quát cô ta, bảo cô ta phải biết suy nghĩ chín chắn hơn, không thể muốn gì làm nấy. Soja nói với con trai lớn, cứ chờ mà xem, cô ta sẽ tìm cơ hội trả đũa cả nhà, để mọi người biết cô ta lợi hại thế nào. Soja cứ nói năng bừa bãi như vậy, không chỉ con trai lớn bực đâu, ngay cả người ngoài nghe cũng khó chịu. Con trai lớn đẩy Soja ra sân, bảo cô ta mau lên sân thượng phụ giúp. Soja nói, anh bắt tôi giúp mà, lỡ La Sima có chuyện gì thì đừng đổ tại tôi. Con trai lớn bảo Soja im đi, không được bày trò nữa, nếu còn giở trò, anh sẽ không bỏ qua. Con trai lớn quay đi, Soja vẫn với theo nói, bảo con trai lớn cứ chờ đó, xem kịch hay đi. Nói xong cô ta leo lên sân thượng. Lên tới nơi, Soja giúp La Sima trải chân ra trước, rồi lại câu nhau, việc này La Sima tự làm cũng được, sao phải gọi cô ta lên giúp. La Sima không thèm đáp, chân vừa trải xong, Soja liền gây chuyện. Cô ta định làm La Sima ngã khỏi mái nhà. La Sima thấy không ổn, liền giằng ra rồi chạy tránh đi. La Sima chạy phía trước, Soja đuổi theo phía sau. Đến gần cầu thang, Soja lại cố tình xô La Sima một cái. La Sima trượt chân ngã xuống dưới, nằm dưới đất kêu đau. Soja coi như đạt được mục đích, để không bị nghi ngờ, cô ta vội chạy lại bên cạnh La Sima. Một lúc sau, ông bố chồng chạy tới, thấy ông đến, Soja giả vờ đỡ La Sima ngồi dậy. Bà mẹ chồng hỏi có chuyện gì, Soja nói là La Sima tự sơ ý nên bị ngã. Bà mẹ chồng đáp, La Sima đâu có ngốc, sao tự dưng lại ngã được. Nhưng Soja vẫn khăng khăng nói là La Sima tự ngã. Con trai lớn cũng chạy tới. Soja đúng là quá đáng, cô ta làm La Sima bị ngã ở cầu thang. Đến khi mọi người chạy tới, Soja lại nói là La Sima tự ngã, không liên quan gì đến cô ta. Người quay phim nói với mọi người, chính Soja đã gây ra chuyện đó. Lần này người quay phim cuối cùng cũng lên tiếng. La Sima ngồi dưới đất, đau quá nên bật khóc. Con trai lớn còn trách cô, bảo anh đã nhắc rồi, kêu cô cẩn thận với Soja, mà sao vẫn không đề phòng. Nói rồi anh đưa tay đỡ La Sima, muốn cô thử đứng dậy một chút. La Sima nói, chân đau nên không đứng lên nổi. Ông bố chồng tức lắm, định cầm gậy ra dằn mặt Soja, nhưng cây gậy bị kẹt mất. Cuối cùng, ông chỉ nói vài câu khó nghe cho bớt bực, rồi quay sang hỏi han tình hình của La Sima. Con trai lớn thấy La Sima bị thương thì sốt ruột, anh liền quay sang nghiêm giọng với Soja, hỏi sao cô ta lại làm vậy. Ông bố chồng đuổi Soja đi, nói nhà này không chào đón cô ta. Soja vẫn cố cãi, nói La Sima tự chuốc lấy. Mọi người nhìn là biết, La Sima thật sự bị ngã ở cầu thang, trên mặt cũng bị chảy xước. Con trai lớn thấy mặt La Sima bị chảy, liền cầm ống nhựa lên định dọa Soja. Bố chồng bảo con trai lớn bình tĩnh lại, lờ cho La Sima trước đã. Con trai lớn lại quay sang đỡ La Sima, nhưng La Sima vẫn không đứng lên nổi. Soja tiếp tục chối, nói người quay phim nhìn nhầm, cô ta không hề làm gì La Sima, là La Sima tự trượt chân ngã, không liên quan đến cô ta. Con trai lớn không chịu nổi cảnh Soja nói dối nữa. Soja đúng là quá quát thật, còn con trai lớn cũng bực theo, mà lại cầm ống nhựa thì chẳng ăn thua, chỉ như gãi ngứa thôi. Soja vẫn không chịu nhận, còn nói cứng rằng cô ta không hề làm La Sima ngã, là người quay phim vu oan, còn bắt con trai lớn xin lỗi. Con trai lớn bảo người quay phim đưa đoạn quay lúc nãy cho Soja xem, để xem cô ta còn cãi gì nữa. Bằng chứng rõ ràng trước mắt mà Soja vẫn không nhận, cô ta còn định đuổi theo con trai lớn. Bố chồng thấy vậy liền giữ cái ống lại. Con trai lớn quay về chỗ La Sima, ông bố chồng lại nhắc con trai lớn, nhìn mặt La Sima bị chảy xước, bảo con trai lớn phải banh La Sima, không thể để Soja tiếp tục ở lại nhà nữa. Soja lại tiếp tục cãi, nói La Sima tự ngã ở cầu thang, không liên quan gì đến cô ta, bảo mọi người đừng oan cho cô ta, nhưng chẳng ai muốn nghe nữa. Mọi người chuẩn bị đỡ La Sima đi nghỉ, Soja lại cố tình đá vào chân La Sima một cái. Cô ta thật sự quá đáng, làm vậy chỉ càng khiến mọi người bức xúc. Bố chồng kéo Soja ra sân, tránh để cô ta tiếp tục quậy. Soja chỉ vào bố chồng, nói bố chồng chỉ biết banh La Sima. Rồi cô ta nói, sau này bố chồng già yếu, cô ta sẽ không chăm lo đâu. Con trai lớn cầm cây gậy đi ra, Soja thấy con trai lớn tới, liền hoảng quá mà ngã xuống. Con trai lớn bảo cô ta đừng quậy nữa, lát nữa sẽ tính tiếp. Nói xong con trai lớn đi vào trong, còn dặn bố chồng trông chừng Soja, đừng để cô ta lại gần La Sima nữa. Con trai lớn quay lại chỗ La Sima, cố đỡ cô đứng dậy đi nghỉ, vì La Sima bị ngã ở cầu thang, có vẻ chân bị đau khá nhiều.
Một mình con trai lớn không đỡ nổi, anh gọi ông bố chồng tới phụ một tay. Họ vừa đỡ lên thì Lasima vừa nhúc nhích là kêu đau lưng, xem ra lưng cô ấy cũng bị ảnh hưởng. Ông bố chồng dặn họ đỡ Lasima thật chậm, tớ đối đừng dùng sức mạnh quá, để tránh làm cô ấy đau thêm. Soja nói với ông bố chồng, cô ta cũng có thể phụ đỡ Lasima, nhưng ông bố chồng không cho cô ta lại gần. Ông còn đứng ngay cửa để nhìn chừng Soja. Ông bố chồng biết Soja chỉ giả vờ giúp, đợi lúc mọi người sơ ý là lại làm chuyện nữa. Con trai lớn và ông bố chồng cố gắng đỡ Lasima đứng dậy. Đi được vài bước, Lasima lại đau lưng, phải ngồi xuống đất. Cô ấy đau quá nên bật lên kêu thành tiếng. Soja đứng bên ngoài, thấy Lasima thật sự bị đau, sợ quá nên vội chạy đi. Con trai lớn tức quá mắng ầm lên. Anh nói Soja đúng là quá độc ác. Anh còn định chạy ra dằn mặt Soja cho hả giận, nhưng bị ông bố chồng cản lại. Ông bố chồng bảo con trai lớn đừng lo chuyện Soja trước, cứ chăm Lasima đã. Ba mẹ chồng cũng bực lắm, cầm cả ống nhựa định đi tìm Soja, nhưng cũng bị ông bố chồng ngăn lại. Con trai lớn quay lại chỗ Lasima, anh bảo cô cố chịu một chút, họ sẽ đỡ cô vào phòng khách nghỉ trước, rồi sẽ đi tìm người tới xem cho cô. Con trai lớn cầm dây lưng, định dằn mặt Soja, coi như thay Lasima xả bực. Soja biết lần này khó thoát, nhưng vẫn không chịu xuống giọng, còn định giật dây lưng khỏi tay con trai lớn, muốn đối đầu với anh. Ông bố chồng giật dây lưng khỏi tay con trai lớn, bảo anh vào trong chăm Lasima, để ông trông Soja. Con trai lớn quay lại chỗ Lasima, cùng ông bố chồng đỡ cô vào phòng khách. Soja vẫn đứng đó than thở, nói mọi người đối xử với cô ta không công bằng. Sao ai cũng chỉ lo cho Lasima, cơ nờ cô ta thì chẳng ai quan tâm, nên cô ta sẽ bế cặp song sinh rời đi. Nói rồi cô ta về phòng mình, ông bố chồng cầm dây lưng đi theo sau. Không biết có phải ông định dằn mặt Soja trong phòng không? Con trai lớn sắp xếp cho Lasima nằm nghỉ, rồi đi lấy gối tựa cho cô. Ông bố chồng cũng cầm gậy đi tới. Bờ Lasima cứ yên tâm, ông sẽ đi xử lý Soja giúp cô. Đến cả ông bố chồng cũng thấy chuyện Soja làm lần này quá đáng, nhưng vừa bước về phía phòng, ông lại bị con trai lớn gọi quay lại. Con trai lớn không cho ông đi dằn mặt Soja. Ông bố chồng chỉ vào Lasima nói, con nhìn đi, Lasima bị Soja làm thành ra thế này rồi, mà con còn không cho bố xử lý cô ta. Con trai lớn nói, chuyện đã đến mức này, dù có mắng Soja thế nào, tờ hờ lưng Lasima cũng không thể tự khỏi ngay. Giờ quan trọng nhất là đưa Lasima đi khám. Ông bố chồng nói Lasima bị đau lưng, không thể đi nhiều hay ngồi xe lâu. Ông đề nghị gọi bác sĩ tới nhà để chữa luôn tại đây. Ông bố chồng cũng ủng hộ con trai lớn, nói Soja đáng bị đuổi từ lâu rồi. Con trai lớn nói, nếu mọi người đã thống nhất thì anh sẽ đi đuổi Soja ngay. Nhưng ông bố chồng lại hỏi, vậy còn cặp song sinh thì sao? Con trai lớn nói, cứ để Soja bế song sinh đi luôn, đỡ phải để lại nhà rồi anh trông. Ông bố chồng nói, song sinh là cháu của ông không đồng ý để Soja mang đi. Ông muốn Soja ở lại chăm bọn trẻ. Con trai lớn bảo ông bố chồng nhìn xem, nhìn Lasima đi, ông bị Soja làm ra nông nỗi này rồi. Nếu còn để Soja ở lại nhà, ông thấy có công bằng với Lasima không? Ông bố chồng nói, lần này Lasima sơ ý, nên mới để Soja có cơ hội. Lần sau cô ấy chú ý hơn là được. Con trai lớn nói với ông bố chồng, nếu ông không đuổi Soja đi, thì khi Lasima khỏi, anh sẽ đưa cô ấy rời khỏi đây. Ông ở lại sống với Soja đi, để Soja ở nhà chăm lo cho ông.